Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh dân dã rất là ngon luôn với bột nếp nha. Bánh thì mềm dẻo và mình ăn sang ngày vẫn ngon luôn ha. Cái lớp bột nó mềm mềm, ăn không có bị khô cứng đâu. Cùng với nhân thịt đậm đà nè, ăn không bị ngán mà ngon miệng nữa. Có thể ăn không hoặc là mình kết hợp thêm nước mắm chua ngọt đều ngon luôn á. Bây giờ thì mời các bạn cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình có dùng 100g đậu xanh, ngâm nước cho nó nở mềm rồi mình cho vào đây 300ml nước, nấu lửa nhỏ cho đậu nó chín mềm nha. Tiếp theo mình có là 400g bột nếp, thì các bạn dùng loại nào cũng được. Và bên đây là 400ml nước nóng ha. Thêm chút xíu muối, dầu ăn. Bột nếp mình dùng cái loại này. Rồi bây giờ pha bột mình sẽ cho lần lượt bột nếp nè, muối, rồi cái trộn đều lên cái ha. Cái nước thì các bạn nấu cho nó sôi, xong rồi cái mình gót ra cho nó nguội bớt chút xíu là mình cho vào trong bột nếp mình trộn được rồi. Bột nếp thì không có cần nước sôi, nhưng mà nếu mà nước nguội thì nó sẽ bị chảy, cho nên mình cần cái nước nóng. Trộn cho nó đều lên thì mình dùng tỷ lệ 1 bột và 1 nước luôn á. Rồi bây giờ các bạn cho dầu ăn vô nha. Rồi mình sẽ nhồi lên ha. Bột lúc này vẫn còn ấm nóng nè, mà mình nhồi vậy thì nó nhanh dẻo. Bột này các bạn đừng có sợ nó bị quá mềm ha. Mình nhồi cho nó mịn và nó quyện thành một khối, rồi cái mình để cho nó nghỉ. Thì cái thời gian nó nghỉ phần bột của mình nó sẽ nở ra thêm, làm cho bột của mình nó vừa. Sẽ đậy kín, mình để yên 15 phút cho bột nó nghỉ. Tiếp theo mình chuẩn bị phần nhân, thì mình có ở đây 200g thịt nạc xay. Bên đây thì mình có vài cái tay nấm mèo đen ngâm nước trước nha, cho nó nở để chút mình làm. Hành tím và tỏi sắc ra nhỏ nhỏ rồi cái mình băm. Cái phần nấm thì bây giờ các bạn sắc sợi sợi ra. Tiếp theo là mình băm cho nó hơi nhuyễn nhuyễn lại một chút. Mình có dùng thêm 2 cọng hành lá sắc nhỏ ra để nêm vào trong nhân. Quay trở lại cái nồi đậu xanh nãy giờ mình nấu lửa nhỏ, nó cũng khô rồi nè. Nó cạn nước và phần đậu nó cũng chín mềm mà. Phần đậu xanh của mình vậy là đã chín rồi ha, mình tắt bếp luôn. Bây giờ đi xào nhân, sẽ cho phần hành tím và tỏi vô mình phi thơm trước. Tiếp theo là cho thịt vô mình xào. Xào thịt thì các bạn để lửa lớn nha, cho thịt nó săn và nó rời ra. Tiếp theo là mình cho nấm mèo vô nè. Các bạn cũng cho đậu xanh vô luôn. Cái phần nhân không có sợ là nó khô quá, cũng đừng có sợ nó bị nhão nha. Mình xào một chút là nó quyện lại và nó sẽ khô hơn. Cứ đảo đều ở mức lửa trung bình. Mình sẽ nêm vào trong này muỗng canh dầu hào. Tiếp theo là muỗng cà phê hạt nêm, muỗng cà phê đường nữa cho cái nhân nó đậm đà hơn. Mình đảo đều lên cho gia vị nó ngấm vào trong nhân nha. Phần nhân của mình nó sẽ đậm đà hơn. Thì mình xào thêm chút xíu nữa rồi cái mình cho hành lá vô. Thêm chút xíu tiêu xay nữa cho nó thơm. Rồi, vậy là được rồi đó. Phần nhân của mình chỉ cần đảo đều. Rồi cái mình tắt bếp chờ cho nó nguội bớt thì nó sẽ khô hơn. Quay trở lại phần bột, để cho nó nghỉ 15 phút. Bây giờ bột của mình nó nở ra hơn, các bạn sẽ nhồi sơ trở lại ha. Có dầu ăn cái lớp bột nó bóng và nó không có bị dính tay đâu. Mình dùng lá chuối để gói. Một miếng thì mình xé một gang tay nha. Lau chùi 2 mặt lá cho nó sạch. Các bạn có thể phơi nắng hay là mình trụng sơ qua nước sôi. Rồi quét lên trên cái mặt lá một chút xíu dầu ăn. Mình sẽ lấy cái phần bột, mình cứ cho lên trên cái miếng lá luôn, khỏi cần phải gói trước. Làm vậy nó nhanh lắm, các bạn dàn nó mỏng ra. Rồi cái mình múc muỗng nhân cho vô giữa. Mỗi một cái bánh thì khoảng 2 đến 3 muỗng canh bột và 1 muỗng canh nhân là nó vừa ha. Mình dùng tỷ lệ là 3 bột 1 nhân. Gói phủ đều cái bánh. Mình úp 2 cái mép lá lại nè. Các bạn đè cho nó hơi vô trong chút xíu nha, để cái bánh của mình nó vung lên á. Rồi cái mình ép 2 cái mép lá cho nó chặt tay xuống. Vậy là đã có được một cái bánh rồi nè. Làm kiểu này thì mình thấy dễ.
gói lần lượt cho đến hết cái phần bánh. Rồi các bạn chuẩn bị cái nồi mình cho bánh vô mình hấp nha. Bắt sẵn nồi nước sôi để mình dễ tính thời gian hấp bánh. Nước đã sôi sẵn rồi, các bạn sẽ cho bánh vô thì mình hấp ở mức lửa trung bình thôi, nửa tiếng đồng hồ. Sau nửa tiếng thì mình tắt bếp luôn. Bánh lúc này nó chín rồi ha, cái lượng bột như vậy thì mình hấp thời gian như vậy là được. Lấy bánh ra, ăn nóng hay là ăn nguội gì cũng ngon hết. Ăn nóng thì bột nó sẽ mềm hơn chút, còn các bạn chờ cho nó nguội thì cái độ dẻo nó tăng lên. Bây giờ mình lấy bánh ra nha. Cái bánh nếp đơn giản mà nó thơm cái mùi lá chuối truyền thống á, vừa ngon vừa dễ nè. Giống như là mình gói bánh ít vậy đó, nhưng mà làm kiểu này chỉ cần một miếng lá thôi à. Nó cũng ra cái hương vị thơm ngon, cái kiểu ngày xưa luôn á. Bên trong đó là nhân thịt đậu xanh, nó đậm đà mà nó không có bị ngán nữa. Ăn bánh ngọt hoài thì mình cũng ngán ha. Nếu mà ăn không mình chỉ cần cầm trong cái bánh vậy nè, xé lá ra là các bạn có thể ăn từ từ. Mà ăn vậy mà muốn cho nó đậm đà hơn thì có thể cắt nhỏ ra. Ăn không thì gia vị mình nêm cũng ngon, vừa miệng lắm nha. Bột thì mềm dẻo nè, không có bị cứng đâu. Mình pha cái phần bột vậy thì bảo đảm sẽ ngon luôn. Cái lớp bột thì nó trong nè, và nó mềm mại, không có bị cứng. Bên trong thì nó dẻo. Cái phần nhân mình cho vào vừa nếp và vừa nhân luôn, nhìn thấy nó hấp dẫn cái bánh hơn ha. Không có thấy quá nhiều bột mà cũng không có quá nhiều nhân nữa. Bột rất là ngon luôn á, ăn vừa miệng lắm. Nhưng nó cũng bùi bùi ngon nữa. Và để tăng thêm cái độ ngon thì mình có kết hợp thêm chút xíu nước mắm chua ngọt, giống như mình ăn bánh ít trần. Các bạn có thể thêm rau hoặc là giá trộn tùy ý. Mình cho ra cái dĩa đó, mình ăn một dĩa no nê luôn á. Bánh ngon nè, không hề bị ngán đâu. Cái lớp nhân mình cho thêm đậu xanh nó bùi bùi. Ăn với phần nấm thì nó giòn giòn nữa. Và nếu mà ăn trong ngày không hết, các bạn cứ để yên ở trong cái lá vậy nè, đừng có động tay vào ha. Mình đừng có xé ra. Rồi để qua ngày hôm sau mình ăn bánh vẫn ngon luôn ha, không có bị cứng mà không có bị khô cái lớp mặt. Vẫn thơm phức cái mùi lá chuối. Với công thức này mình pha bột mình không có cần cho khoai đâu, nhưng mà mình thấy bánh vẫn mềm dẻo. Vì mình cho cái tỷ lệ bột và nước nó bằng nhau, cho nên là các bạn không sợ bị cứng. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Nếu như chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh miễn phí ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.